Bài thơ Tiếng gió bên thềm, tác giả Thu Nguyễn, diễn ngâm nghệ sĩ Mạnh Hùng. Trăng hạ tuần lặng lẽ giữa trời đêm, màn sương bạc ướt mềm khe khẽ trải. Làn gió trở vị phù sang ngay ngay, quên mùi hương cỏ dại chát chao nồng. Cây gạo già còm cõi cành bến sông, đứng vằn vèo cố gồng cơn buốt ra. Khu vườn vắng côn trùng kêu rì ràng, để hồn thơ vội vã tâu nhạt lòng. Mắt thẫn thờ ngồi dõi mảnh trăng cong, bao cảm xúc xoáy vòng in tắc đầm. Dòng dĩ vãng lượn lờ về gặm nhâm, kỷ niệm xưa chậm chậm khát khao tìm. Khúc thơ sầu hồn thức tận nơi tim, niềm đau ấy nén ghim trong hơi thở. Đêm trăng lạnh cồn cào của nhịp lỡ, mảnh hồn đơn trăn trở suốt canh dài. Đông sắp tàn nỗi nhớ lại nhân hai, đêm ngày tháng miệt mài cay mắt đỏ. Căn nhà vắng một thân gầy vò võ, chỉ thoảng nghe tiếng gió gọi